Gì vậy? Gì vậy? Chú nói gì vậy? Wow. Ôm đi. Dạ, ôi rồi. Ghét rồi nó. Ăn đi. Gì đây? Gì vậy? Anh à. Gì dạ? Ốc gì dạ? Gì vậy? Alo, gọi ai? Gọi ai đó? Gọi cho ai? Ok, trai gọi nhà. Alo, ba. Cha đi. Ăn. Miệng ăn. Hết rồi. Hết rồi, nó cắn vô tay bây giờ nè, anh coi chừng nó cay. Kìa nó sồn dữ vậy? Ôi cái Johnny ấy, anh hóc cổ. Nhiều tay này lấy cái khăn đâu. Còn ngắn quá nó ăn không được. Để nó ăn đi xong rồi lao. Cái ghê không? Gì? Cầm trên tay này giờ. Ui. Nhìn thấy gốm. Ông phải bỏ cá Ê, luôn nó kìa. sồn hết trơn rồi kìa. Nhá. Hóc cổ bây giờ. Cho nó cắn một cái thôi. Cắn đi. Ngắn quá nó cầm không Rồi. được. Mom. Đấy, luôn. Rồi tí lau cái mặt đi nhá này. Đây vẫn đấy. Lau tay nè. Kìa. Thôi ăn thế thôi, ăn Đó. cho nó biết được rồi. Tao biết cái gì thì tao ăn được rồi để ra nhóc ra ăn hết trơn rồi. Nhỏ miếng ăn, nhỏ dùng cái bẹp. Cho mẹ nha. Nhà tay giơ để cho lo lại cái tay này nữa. Ủa ăn mắc gì đâu đâu này vậy? Gì dạ? Gì vậy? Qua đi. Qua đi. Qua. Có đồng tiền không? Đồng tiền không? Dạ. Có đồng tiền không? Dạ. Qua đi. Qua đi Tiêu. Qua. Rồi. Để cho nó Tiêu bất chấp. Ai cũng tưởng. Gì dạ? Hết. cho nó tay sạch chưa? Dạ lau như tao. Hay là cho thích trong Tay này. họ là cái mỏ này, cái mỏ ăn bóng hưởng. Ê, sao Trời ơi, nó tưởng còn đồ ăn đó. Này cầm đi. Đó, cho nó tự cầm ăn nó kệ nó. Gì đâu mà tối ngày sau nhớ dơ trời. Thấy không? Nó giật liền thấy không? Nó ăn nào đã nữa sao? Mà chán là nó không ăn nữa là nó phun nè. Trương quá. Đồ ăn này trương quá. Ủa y bên này có vẻ ngoan không? Hả? Trời. Cha chỉ trồng ra nhiều này đây được ẩm. Quậy á. Nó ăn cho miếng chín